Một quả trứng nhỏ xíu của bọ cánh cứng lại có thể khiến cả thành phố San Francisco biến thành địa ngục trần gian. Và ẩn sau thảm họa này là cuộc chiến sinh tử giữa mạng lưới ngầm của cây cối và đại quân bọ cánh cứng, đủ sức đảo lộn nhận thức của con người. Trong khu rừng sâu ở dãy núi Sierra Nevada, Bắc Mỹ, một sát thủ tí hon đang tìm cơ hội để hoàn thành sứ mệnh vĩ đại của mình. Đó chính là bọ vỏ thông phương Tây. Lúc này nó đang tìm nơi lý tưởng để đẻ trứng. Mục tiêu của nó là lớp mô mỏng nhất ngay dưới vỏ cây thông vàng. Đây chính là mạch máu vận chuyển dưỡng chất của cây và cũng là chiếc nôi hoàn hảo cho trứng phát triển. Nó bò vào khe vỏ cây, bắt đầu khoan một đường để đẻ trứng. Nhưng cây thông này không chịu khoanh tay chờ chết mà lặng lẽ kích hoạt vũ khí phòng thủ. Khi vòi bọ đâm xuyên vỏ cây, một dòng nhựa thông trắng đục, đặc sệt lập tức trào ra giống như máu của cây, bao chặt lấy chân nó. Đây chính là đòn phản công của cây thông vàng. Mỗi ngày có gần 380 lít nước mưa được bơm từ rễ lên tận ngọn, không ngừng đẩy nhựa thông ra ngoài để phòng thủ. Nhựa thông vừa tiết ra vẫn còn lỏng. Theo bản năng, bọ vỏ thông dùng đôi chân giãy giụa, cố đào sâu hơn nữa. Chỉ là nó không hề biết đòn tấn công thực sự của cây thông vẫn còn ở phía sau. Nhựa thông khi tiếp xúc với không khí sẽ nhanh chóng đông cứng và trở thành một cái bẫy chết người vĩnh viễn chôn vùi kẻ xâm nhập trong đó. Hàng trăm, hàng nghìn năm nay, cây thông và bọ vỏ thông vẫn duy trì một thế cân bằng mong manh trong cuộc giằng co này. Nhưng khi môi trường toàn cầu ngày càng xấu đi, cán cân khí hậu bắt đầu nghiêng lệch, bão ở Thái Bình Dương dịch chuyển lên phía Bắc, lượng mưa của khu rừng này giảm gần 1/3 so với những năm trước. Khi cây thông không còn đủ nước để giữ cho nhựa thông chảy trong thân, vũ khí phòng thủ chống lại bọ cánh cứng cũng mất tác dụng. Vô số bọ vỏ thông phá vỡ phòng tuyến, đẻ từng ổ trứng vào ngay mạch dẫn của cây. Ấu trùng nở ra chẳng khác nào những thợ mỏ đói khát, chúng gặm nhấm dọc theo các đường ống vận chuyển dinh dưỡng, cắt đứt nguồn sống của cây mẹ. Cây thông vàng này biết mình sắp không trụ nổi nữa. Trong khoảnh khắc tuyệt vọng, nó phát đi tín hiệu cầu cứu qua một mạng lưới ngầm bí mật dưới đất. Đây chính là mạng xã hội của cây cối. Chúng giao tiếp, truyền thông tin với nhau thông qua mạng lưới này. Đây là mạng lưới gỗ đã khiến giới khoa học chấn động trong những năm gần đây. Một hệ thống cộng sinh phức tạp được tạo nên bởi rễ cây và sợi nấm đan xen. Các loài nấm cộng sinh dựa vào rễ cây chằng chịt để tạo nên một ma trận dày đặc, đồng thời hút lấy nguồn đường từ rễ cây. Và để đáp lại, chúng cung cấp cho cây những khoáng chất được hút từ trong đất. Sự trao đổi bí mật này gần như kết nối toàn bộ hệ rễ của mọi loài thực vật dưới lòng đất, tạo nên một mạng lưới truyền tin khổng lồ. Khi hạn hán ập đến hoặc dịch bệnh bùng phát, tín hiệu cảnh báo sẽ được truyền đi dưới dạng hóa chất và xung điện nhanh chóng lan tỏa qua mạng lưới ngầm của rừng. Khi cây thông vàng bị bọ vỏ thông tàn phá điên cuồng, thì cây thông Douglas, loài cây biểu tượng của Giáng sinh, cũng gặp đại nạn. Khi một con bọ Douglas đậu lên thân cây, cây cổ thụ đã sống hàng chục năm này lập tức gửi tín hiệu cảnh báo đến hàng xóm qua mạng rễ ngầm, giúp chúng kịp thời tiết ra độc tố phòng thủ. Nhưng con bọ Douglas nhỏ bằng hạt đậu này cũng không chịu khuất phục. Nó lập tức phóng thích pheromone. Nghe thấy tín hiệu tập hợp, đồng loại từ xa liền ùn ùn kéo đến, từng đợt nối tiếp nhau ào ạt tấn công vào cây thông Douglas. Dù cây thông Douglas cố gắng tiết độc tố chống đỡ, nhưng vẫn không chịu nổi khi hàng trăm, hàng nghìn con bọ đậu đầy thân, giao phối và đẻ trứng. Ấu trùng coi cả thân cây khổng lồ này là bữa tiệc thịnh soạn. Chỉ trong vài tuần ngắn ngủi, cây cổ thụ ấy đã mất hết sức sống. Trước khi chết, nó làm một việc rất cao cả, đó là đem phần đường dự trữ trong rễ chuyển qua mạng rễ ngầm ra ngoài cho những cây non bên cạnh, cho những bụi cây thấp, cho tất cả hàng xóm còn có thể nhận được. Đó là món quà cuối cùng của nó. Nhưng lần này đại quân bọ quá đông và vô cùng hung hãn. Cả cánh rừng lá kim bắt đầu héo úa. Thân cây chi chít những hang bọ như một gã khổng lồ bị rút hết gân cốt, chỉ còn có thể phát ra tiếng rỗng trong gió. Giữa tiếng kêu câm lặng của cây cối, cả khu rừng đang tiến dần đến cái chết. Một tia sét xé ngang bầu trời, những cành cây khô lập tức bốc cháy, ngọn lửa theo các đường hầm côn trùng mà bùng lên. Tiếng nổ lách tách vang vọng khắp cánh rừng. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, nhiệt độ hơn 500 độ C đã nuốt chửng hơn 4.000 km vuông rừng. Lửa và khói đặc nhuộm bầu trời San Francisco thành một màu cam đỏ bất thường, như thể cả bờ Tây đang rơi vào địa ngục trần gian. Đám cháy kéo dài suốt nhiều tháng cho đến khi cả khu rừng hóa thành tro tàn. Sau đó người ta phát hiện trong số những cây chết đứng ấy, hơn 80% là cây thông vàng đã bị bọ gặm chết từ trước. Vô số sinh vật cũng bỏ mạng trong trận cháy này. Nhưng ngay cả trong biển lửa, sự sống vẫn chuẩn bị phương án dự phòng.
có một loài suốt đời luôn tính đến tình huống xấu nhất, đó là rùa đất gopher. Mai của chúng trông như những tảng đá phong hóa, với từng vết rãnh khắc ghi nỗi sợ trước hiểm nguy. Hang của chúng sâu đến 1,80 mét dưới lòng đất. Để đề phòng mọi rủi ro, rùa gopher đã đào vô số hang hốc và đường hầm dưới lòng đất rừng. Khi sức nóng hơn 500 độ nuốt chửng mọi thứ, cứ mỗi 10 giây lại cướp đi sự sống của một mẫu đất, thì những hang hốc này trở thành nơi trú ẩn cho muôn loài. Chú rùa từng bị con người chế giễu vì hay rụt đầu trốn tránh giờ đây lại vô tình trở thành vị cứu tinh của cả khu rừng. Khi cơn mưa đầu tiên trút xuống, từ tro tàn, sự sống lại bừng dậy lần nữa. Những cây thông sống sót sau đại họa đã thông qua mạng rễ ngầm để tìm ra chiến lược sinh tồn mới. Chúng âm thầm gieo hạt về phía những vùng đất cao hơn ở phương Bắc. Mỗi 3 năm lại tiến thêm 1,6 km để rời xa vùng đất nguy hiểm này. Dưới lớp tro tàn, mạng rễ ngầm vẫn truyền đi những thông điệp cổ xưa. Khu rừng đã hoàn thành một vòng luân hồi bi tráng bằng cách tự thiêu hủy. Mọi sự sống rồi sẽ lại tìm ra cách cân bằng mới trong dòng chảy sinh tồn. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.